người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Mình là Thới Trần, hiện tại mình đang là kỹ sư nghiên cứu và phát triển phần mềm về tối ưu hóa tại Viện Nghiên cứu Hàng không Bỉ. Trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ tới các bạn 3 lời khuyên hay còn gọi là tips để cho các bạn có thể trả lời đúng ngắn gọn cái câu hỏi đầu tiên của các cái cuộc phỏng vấn xin việc, đó là câu hỏi giới thiệu về bản thân. Mình cũng vừa mới hoàn thành quá trình xin việc của bản thân và cũng rất là may mắn mình nhận được lời mời từ một số các nhà tuyển dụng, chẳng hạn như ở Michelin, hoặc là Summit là một cái lab của University Sorbonne, ở Innong, hoặc là ở Entrepreneur First, một cái vị trí tại Navigosus Việt Nam và một cái vị trí ở IBM, một vị trí ở European Recruitment, một vị trí postdoc ở Paris-Saclay, ở Saint-Gobain, rồi ở cái công ty mà mình đang làm đó là Senauro. Thì mình muốn làm cái video này để chia sẻ tới các bạn những cái kinh nghiệm mà mình đã trải qua trong quá trình xin việc, trong quá trình phỏng vấn của mình. Trước khi nói đến 3 điều mà các bạn nên làm thì mình muốn nói đến ở đây đó là 2 điều mà các bạn nên tránh. Điều đầu tiên mà các bạn nên tránh đó là việc nói đến cuộc sống cá nhân hoặc là gia đình khi mà các bạn trả lời câu hỏi này. Các bạn chú ý ở đây rằng khi mà nhà tuyển dụng hỏi các bạn giới thiệu về bản thân thì thực chất họ không muốn hỏi về các bạn, về cuộc sống cá nhân hay gia đình của các bạn, mà họ muốn các bạn trình bày cái khả năng của các bạn thông qua quá trình học tập, làm việc, thông qua những cái kinh nghiệm bản thân của các bạn đã trải qua, để từ đó người ta có được những cái nhận định về cái khả năng của các bạn, để từ đó để người ta biết rằng là các bạn có phù hợp với cái vị trí ứng tuyển hay không. Điều thứ hai đó là các bạn không nên nói các thông tin một cách rời rạc, mà các bạn nên liên kết các cái thông tin về quá trình học tập và làm việc của mình theo một cái cấu trúc nhất định, chẳng hạn như theo cấu trúc về thời gian, để tạo ra một cái câu chuyện có tổ chức và nó thể hiện cái sự chuyên nghiệp của các bạn. Thì cái phần này mình sẽ nói làm sao để các bạn có thể nói ra được một cái quá trình học tập và làm việc một cách có tổ chức trong cái phần tiếp theo của video. Nhưng mà đến cái thời điểm này các bạn nên nhớ rằng ở cái phase này thì cái câu chuyện của các bạn về quá trình học tập, quá trình làm việc nó càng hấp dẫn, nó càng rõ ràng, nó càng có cấu trúc và nó càng hoàn thiện bao nhiêu thì nó sẽ giúp cho các bạn có được cái ấn tượng tốt hơn từ nhà tuyển dụng khi mà các bạn trả lời câu hỏi này. Thì trên đây là 2 cái điều mà các bạn nên tránh khi mà các bạn trả lời câu hỏi đầu tiên trong quá trình phỏng vấn xin việc này. Thì phần tiếp theo sẽ là phần chính của video, khi mà mình sẽ chia sẻ tới các bạn 3 lời khuyên mà các bạn nên trả lời làm sao để cho đúng trọng tâm, ngắn gọn cái câu hỏi này để tạo ra cái ấn tượng tốt nhất. Chúng ta cùng bắt đầu với cái tips đầu tiên, đó là các bạn hãy đưa ra cho nhà tuyển dụng một cái bức tranh tổng quát nhưng ngắn gọn về lịch sử các cái công việc của các bạn đã làm. Thì để làm được điều này thì các bạn hãy bắt đầu từ cái công việc đầu tiên mà các bạn đã làm. Sau đó thì các bạn liệt kê ra những cái công việc mà các bạn đã làm cho tới thời điểm hiện tại. Thì ở mỗi công việc thì các bạn sẽ đưa ra các cái thông tin về tên công ty hoặc trường mà các bạn đã học và làm việc, tên vị trí mà các bạn đảm nhiệm, thời gian mà bạn làm công việc đó và nhiệm vụ chính của bạn là gì. Sau đây mình sẽ lấy một ví dụ đơn giản cho các bạn debutant, có nghĩa là các bạn mới ra trường và đang tìm những cái công việc đầu tiên của mình. Thì chẳng hạn như các bạn đã hoàn thành xong cái chương trình đại học, chương trình thạc sĩ, các bạn đã làm xong một số các vị trí thực tập, đã làm xong cái chương trình nghiên cứu sinh và hiện tại các bạn đang tìm những cái công việc đầu tiên, chẳng hạn như là kỹ sư phát triển phần mềm và tối ưu hóa chẳng hạn. Vậy thì khi bạn nói về cái quá trình làm việc của mình thì các bạn có thể nói như sau. Tôi đã hoàn thiện chương trình đại học tại trường ABC, ngành học toán học với rank thứ 2 trong lớp, chương trình thạc sĩ về tối ưu hóa tại trường ABC với rank đầu tiên của lớp. Tiếp theo đó tôi làm thực tập tại trung tâm nghiên cứu ABC trong vòng 6 tháng. Chủ đề thực tập của tôi đó là trong quá trình làm thực tập, nhiệm vụ chính của tôi đó là review các phương pháp về tối ưu hóa, ứng dụng chúng cho các bài toán của trung tâm. Tôi đã hoàn thành chương trình nghiên cứu sinh về tối ưu hóa tại công ty. Chủ đề tôi làm đó là trong quá trình làm nghiên cứu sinh, nhiệm vụ của tôi là, và tôi đã đề xuất phương pháp để giải quyết các bài toán của công ty. Cái tip thứ hai đó là các bạn nên tạo ra những cái phần chi tiết nhỏ để nói lên những cái thành quả, những cái điều mà các bạn đã làm được trong quá trình học tập và làm việc của mình tại những cái vị trí công việc trước đó. Chẳng hạn như là
Các bạn có thể thêm thông tin chẳng hạn như trong quá trình thực tập tôi đã đề xuất thuật toán mới, test và so sánh thuật toán mới này với bộ data từ công ty và thu được kết quả tốt. Phương pháp mới chạy nhanh hơn 30% và nghiệm thu được cải thiện 25%. Tip thứ 3 đó là bạn hãy nói với nhà tuyển dụng rằng bạn biết về cái vị trí ứng tuyển này và bạn là một ứng viên phù hợp với vị trí này. Thì sau khi mà các bạn đã nói về cái quá trình học tập, làm việc, rồi là những cái kinh nghiệm mà các bạn đã trải qua, rồi là những cái thành tựu mà các bạn đã đạt được, thì đây chính là cái thời điểm mà các bạn nói cho nhà tuyển dụng biết rằng các bạn đã có được những cái thông tin, những cái chi tiết về cái mô tả công việc như thế nào và tại sao mà các bạn lại là một ứng cử viên phù hợp cho vị trí này. Các bạn có thể nói như sau: tôi hiểu rằng với vị trí về tối ưu hóa mà công ty đang tuyển dụng yêu cầu ứng cử viên với một background về tối ưu mạnh, kỹ năng code cùng với khả năng đề xuất các phương pháp mới giúp tiết kiệm thời gian chạy máy, tăng chất lượng của nghiệm và áp dụng được cho nhiều loại bài toán khác nhau. Tổng kết lại thì dựa vào cái background và kinh nghiệm của tôi thì tôi tự tin rằng tôi có thể thực hiện tốt nhiệm vụ yêu cầu của vị trí này đưa ra. Thì tại sao cái điều này nó lại là một cái phần rất là quan trọng? Thì nó chứng tỏ với nhà tuyển dụng rằng là trong cái suy nghĩ của các bạn thì không chỉ nhà tuyển dụng là người quan tâm đến kinh nghiệm, đến khả năng của các bạn, mà chính các bạn cũng là người quan tâm tới cái vị trí này. Sau khi mà các bạn đã dành thời gian để đọc những cái mô tả về công việc thì các bạn có cái sự xem xét, có cái sự kiểm tra rằng là giữa cái khả năng của các bạn và những cái mô tả công việc thì nó có thực sự phù hợp hay không. Và dựa trên cơ sở này thì bạn đã quyết định rằng bạn ứng tuyển vào vị trí này. Trên đây là 3 lời khuyên mà mình muốn chia sẻ tới các bạn để các bạn có thể tự tin hơn khi các bạn trả lời câu hỏi giới thiệu về bản thân mình mỗi khi mà các bạn có những cái cuộc phỏng vấn xin việc. Nếu các bạn thấy thích hoặc là đồng tình với những cái lời khuyên này của mình thì các bạn có thể like, subscribe và chia sẻ nó với các bạn của mình. Cảm ơn các bạn đã xem video ngày hôm nay của mình và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.